phải thật khéo léo, sao cho ngựa vằn không thể phát hiện được nó. Những cụm cỏ cao là nơi ẩn mình lý tưởng cho sư tử. Bẫy đã giăng xong. Lần này những kẻ đi săn đã thành công. Tuy nhiên, do đàn ngựa vằn đã bị đánh động, nên sư tử chỉ hạ gục được duy nhất một con mồi. 18 con sư tử xúm vào ăn sống con ngựa vằn. Với số lượng đông như thế này, chúng không sợ bị ngựa vằn đá. Pemba cố chen lên phía trước nhưng không thành công. Không đủ chỗ cho tất cả chúng dây quanh con ngựa vằn. Do vậy, giải pháp duy nhất cho đàn sư tử nấu ăn là đứng ăn theo kiểu 2 tầng. Những con sư tử đực trẻ khỏe đã lấn con sư tử cái TB ra rìa. Chúng xô đẩy và thậm chí xô xát với nhau để giành lấy miếng ăn. Kể cả đầu trắng, con sư tử già nhất, có công nhiều nhất trong chuyến đi săn này, cũng khó tìm được chỗ đứng. Chúng chẳng bỏ sót thứ gì. Lũ sư tử ăn cả cơ, xương và da của con mồi. Trong khi một số con đã no và bắt đầu lui ra ngoài, thì một số con già yếu ớt mới bắt đầu hưởng lấy phần thức ăn thừa. Xác một con ngựa vằn nặng 250 kg không đủ cho cả đàn sư tử được no bụng. Khi đói, một con sư tử có thể một lần ăn hết 25 kg thịt. Như vậy, để cả đàn này được no thì cần đến 18 lần con số 25 kg. Dưới xác con ngựa vằn 250 kg, lẽ dĩ nhiên là lũ sư tử phải tranh nhau thì mới có cái để bỏ vào bụng. Đầu trắng và những con sư tử cái còn lại phải nỗ lực hơn nữa để nuôi sống cả đàn. Tháng 4, mùa khô bắt đầu và hệ thực vật ở Singita cũng đang dần thay đổi. Các loài động vật ăn cỏ dần vất vả hơn trong hành trình kiếm ăn của chúng. Khó khăn của các loài động vật ăn cỏ cũng tác động một cách gián tiếp đến những loài ăn thịt. Những con sư tử cái trưởng thành cần phải phối hợp với nhau trong những chuyến đi săn mới có hy vọng kiếm đủ thức ăn cho cả đàn. Đây cũng là lúc những con sư tử trẻ học các kỹ thuật săn mồi. Những tay săn mồi giỏi trong đàn là đầu trắng, Dulor và Tony sẽ dạy cho bọn sư tử trẻ các kỹ thuật này. Rõ ràng là có những loài chúng không nên gây hấn, như con vịt này chẳng hạn. Linh dương châu Phi có thể là đối tượng hoàn hảo để chúng thực tập các kỹ năng săn mồi. Nhưng do con linh dương này đã phát hiện đàn sư tử, nên cuộc đi săn mất đi yếu tố bất ngờ. Lúc này Tony đang để mắt đến một con mồi to lớn hơn nhiều so với con linh dương. Nếu bắt được hươu cao cổ, bữa tiệc của những con sư tử này sẽ trở nên thịnh soạn. Hiểu được ý của Tony, mấy con sư tử trẻ tìm đường chặn đầu con hươu cao cổ, phòng khi nó bỏ trốn. Trong khi đó, Tony cũng bắt đầu chiến lược rình mồi. Đầu trắng và Dulor cũng đã sẵn sàng hỗ trợ những con sư tử chưa có kinh nghiệm.
Tony phải làm cách nào đó để con hươu câu cổ này rơi vào vùng mai phục của đồng bọn. Nhìn thấy con sư tử cái, con hươu câu cổ vội bỏ chạy. Những con sư tử trẻ còn non kinh nghiệm đã không lường được đường chạy của con mồi. Cuộc đi săn vì thế đã thất bại. Những kẻ đi săn chưa hiểu ý nhau lắm. Chúng cần phải được rèn luyện thêm. Những con sư tử cái trở về mà không có con mồi. Trung bình sư tử có thể nhịn đói trong một tuần. Hôm nay đã là ngày thứ 5. Đầu trắng biết rằng cả đàn đang rất đói. Các con cái hoạt động liên tục và chia nhau đi tìm mồi. Ngay cả con sư tử đang bị bệnh TB cũng vậy. Thình lình, đầu trắng phát hiện một mục tiêu. Cả gia đình của nó có thể được thỏa mãn cơn đói khi bắt được con vật nặng đến 3 tấn này. Tuy nhiên, nếu muốn hạ gục được con hà mã, thì nó phải cần đến sự hợp sức của cả đàn. Tấn công hà mã có thể là một quyết định mang tính liều lĩnh, bởi vì bộ hàm của hà mã có thể xuyên thủng mình sư tử. Trong cuộc đối đầu giữa số lượng và khối lượng này, cả những kẻ đi săn và con mồi đều phải có những chiến thuật hợp lý. Đầu trắng đưa ra quyết định. Con hà mã bỏ chạy. Lúc này đầu trắng đang được sự hỗ trợ của cả gia đình nó. Để giết chết con hà mã, trước hết, lũ sư tử cần phải quật con mồi ngã xuống. Thế nhưng những con sư tử trẻ dường như không đủ sức để làm thế. Trong khi đầu trắng vẫn đang cố gắng thực hiện chiến thuật này, thì những con sư tử khác chỉ đứng im. Một vài con cái đã lao tới, nhưng chúng cũng chỉ có thể cào cấu lên phần lưng và đuôi của con hà mã. Đối với con mồi to lớn này, có vẻ như lũ sư tử chỉ nên tấn công từ phía sau để được an toàn. Đầu trắng cắn vào lớp da dày đến 6 cm của hà mã. Những kẻ ăn thịt chỉ có thể liếm được máu chảy ra từ vết thương của con mồi. Không có sự trợ giúp của những con sư tử đực to lớn, những kẻ săn mồi này dù rất điêu luyện sẽ khó có thể tiêu diệt được con hà mã. Con hà mã tiếp tục bỏ chạy. Lần này TB đã nhảy lên lưng của con mồi, nhưng những thành viên khác trong gia đình nó lại không làm thế, cho nên cuộc giằng co cứ kéo dài. Mấy con sư tử cái khác bắt đầu tiến lên, phát huy bản năng săn mồi của chúng. Còn đám sư tử đực lại chỉ biết đi vòng quanh con mồi mà chẳng chịu tấn công. Lúc này, con hà mã liền tranh thủ cơ hội, nó đột ngột quay đầu lại. Những con sư tử đói sẽ tiêu diệt được con mồi to lớn này, hay sẽ phải gánh chịu một hậu quả thảm khốc trước những đòn tấn công bất ngờ của đối thủ. Dulor đã không kịp trở tay trước cú tấn công bất ngờ của con hà mã. Cái táp với một lực mạnh khoảng 900 kg giáng vào đầu nó. Cả đàn sư tử trở nên mất bình tĩnh khi nhìn thấy đồng bọn của mình bị tấn công như thế. Lợi dụng tình hình này, con hà mã liền bỏ chạy. Lũ sư tử đuổi theo nhưng không làm được gì.
Cuối cùng, con hà mã đã đến được bờ sông. Đây chính là lối thoát an toàn nhất cho nó. Đây đúng là một cuộc đi săn đầy thảm hại của đàn sư tử này. Chúng lại tiếp tục bị đói. Chúng vẫn chưa biết cách phối hợp để tạo thành một đội ăn ý. Lúc này, đầu trắng lại phải đối diện với nguy cơ mất đi một cộng sự thân thiết. Dulaw bị thương rất nặng và chưa biết nó có qua khỏi đêm nay hay không. Hôm nay, đàn sư tử thức dậy rất sớm. Một con sư tử đực mới lớn đang cố gắng giúp Dulaw. Tuy nhiên, chỉ những cái liếm nhẹ như thế này cũng làm con sư tử cái bị đau. Dulaw đã bị xuất huyết não và mắt phải của nó cũng bị ảnh hưởng. Ngoài ra, con sư tử này còn bị một vết thương khá nghiêm trọng khác nằm ở cổ, như bị răng của hà mã đâm xuyên qua. Lúc này, chỉ có nằm yên nó mới đỡ đau mà thôi. Đêm nay, những con sư tử không đi săn mà ở lại canh chừng Dulaw. Hiện nó đã khỏe đôi chút, nhưng vẫn chưa đủ sức để tham gia bất kỳ cuộc đi săn nào. Không phải thành viên nào trong gia đình của nó cũng hiểu được tình thế khó khăn này. Những con sư tử mới lớn vẫn mãi miết chơi đùa mà không thèm quan tâm đến những gì đã diễn ra. Có lẽ chúng đã quên những cuộc đi săn thất bại liên tiếp trong gần suốt một tuần qua. Gần đó, Bemba đang tìm cách khiến cho Dulaw được khuây khỏa khi thấy đồng loại của nó nằm buồn rũ rượi. Vì vết thương vẫn còn đau nên Dulaw không hưởng ứng những trò của Bemba. Dulaw tránh xa các thành viên khác. Nó nằm đó và kêu lên những tiếng kêu ai oán. Sự thất vọng của nó đã thể hiện rõ qua những tiếng kêu ấy. Và rồi, nó biết là nó không hề cô độc. Cả đàn bắt đầu kêu lên như thế. Chúng bày tỏ sự thương cảm đối với đồng loại. Tiếng kêu của chúng đã được đáp lại. It's a familiar sound. Hai con sư tử đực dài nhất trong đàn đã quay trở về. Nhiệm vụ của chúng là duy trì trật tự, bảo vệ đàn và đưa ra những giải pháp khi cần thiết.
Chúng đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt từ các thành viên khác trong đàn. Rõ ràng ở đây, chúng là những kẻ có quyền lực cao nhất. Khi chúng quay về, trật tự trong đàn sẽ được lặp lại và tất cả các thành viên khác phải tuân theo những luật lệ do con đầu đàn đặt ra. Việc đầu tiên mà con đầu đàn cần làm là tìm hiểu tất cả những gì đã diễn ra. Nó thu thập thông tin dựa vào các chứng cứ còn lại quanh hiện trường. Nó ngửi mùi trong không khí, kiểm tra các dấu vết trên cỏ. Con sư tử đực em của nó sẽ hỗ trợ nó trong những tình huống như thế này. Rõ ràng, khi có sự hiện diện của con sư tử đầu đàn, những con mới lớn trở nên ngoan ngoãn hơn. Chúng nằm im và quan sát những cử chỉ hành động của kẻ chỉ huy. Đến bữa ăn tối của ngày hôm sau, cảnh chen lấn giành ăn lại tái hiện. Những con sư tử mới lớn thường cậy mình có sức dốc to khỏe nên ít chịu chia sẻ thức ăn với kẻ khác. Có lẽ chúng cần nhận lấy một bài học. Cả hai con sư tử đực già nhất trong đàn không chấp nhận hành động bất tuân luật lệ này. Con sư tử đầu đàn đã thể hiện sự không hài lòng của nó. Biết mình không thể chống lại hai đối thủ to lớn và dày dặn kinh nghiệm kia, con sư tử mới lớn đã bỏ chạy. Luật lệ phải được tuân thủ. Ba con sư tử trẻ hiếu thắng đã bị đuổi khỏi đàn mãi mãi. Thời tiết đang vào giữa mùa khô và muôn thú càng phải di chuyển nhiều hơn để tìm thức ăn. Trời không mưa đã khiến cho mực nước ở các con sông xuống thấp và ba con sư tử vừa bị đuổi khỏi đàn, đang đi kiếm ăn cách lãnh địa cũ của chúng khoảng 15 km. Bởi vì là con đực nên chúng săn mồi không giỏi lắm. Thông thường sư tử đực có thể ăn thức ăn thừa của những loài thú ăn thịt khác, hoặc nhờ sự hỗ trợ từ những con sư tử cái. Khi trưởng thành, sư tử đực phải có đủ bản lĩnh để tự đi kiếm mồi trong những tình huống bắt buộc. Nhưng vẫn còn phải 3 năm nữa thì ba con sư tử đực hiếu chiến này mới thực sự trưởng thành. Vì lẽ đó, với hoàn cảnh hiện nay thì ăn thức ăn thừa lại là một lựa chọn thích hợp đối với chúng. Nơi đây không phải là vùng đất của chúng, nên chúng cần phải đề phòng các loài thú dữ khác. Con lớn nhất trong số sư tử này sẽ phải lập ra một lãnh thổ riêng. Nhưng giờ đây, chúng vẫn chưa nghĩ đến việc đó, bởi chúng còn phải lo tìm cái ăn. Quãng thời gian thoải mái thưởng thức những bữa tiệc ngon lành mà không hề bận tâm đến việc khác đã không còn nữa. Những con sư tử này phải chia nhau canh gác để đảm bảo không có kẻ khác đến giành ăn cho chúng. Và một trong số chúng bắt đầu đảm nhận nhiệm vụ này. Trở lại với đại đàn sư tử, những con sư tử cái trưởng thành đang chăm sóc cho các thành viên khác. Những cử chỉ đầy yêu thương này sẽ giúp gắn kết mối quan hệ trong bầy đàn, cũng như giữa các thành viên trong từng nhóm đi săn. Dulo giờ đã khỏe hơn rất nhiều so với khi lãnh trọn đòn tấn công của Hà Mã cách đây một tuần. Những con sư tử cái nhỏ trong đàn cần phải rút ra những bài học từ kinh nghiệm xương máu của những con lớn hơn. Rõ ràng, không một cuộc mưu sinh nào là dễ dàng, dù đó là đối với một loài thú dữ như sư tử.
Một ngày mới lại bắt đầu. Đàn sư tử đã no nê sau bữa tiệc đêm qua. Tuy nhiên, một số con sư tử trẻ vẫn chưa muốn bỏ đi. Chúng cứ cắn vào bộ da của con trâu đã chết. TB lặng lẽ bỏ đi, không kẻ nào phát hiện việc này, ngoại trừ con sư tử cái nhỏ Pemba. Pemba dường như hiểu được tình cảnh mà TB đang trải qua. Một số con sư tử phải mang căn bệnh lao suốt nhiều năm rồi mới chết, trong khi có những con chỉ sống được vài tháng kể từ khi nhiễm phải loại vi khuẩn này. TB như biết được ngày đó đang rất cận kề. Nó rất buồn rầu. Pemba muốn an ủi TB. Nó không đành lòng nhìn TB như thế. Có lẽ TB đã quá mệt mỏi. Nó không còn đủ sức để tham gia các chuyến đi săn và cũng không còn đủ sức để tranh giành miếng mồi với bất cứ kẻ nào khác. Giờ đây nó chỉ còn lại một mình và bước những bước cuối cùng trong hành trình cuộc đời của nó. Một mùa nữa đã đi qua và đại gia đình sư tử này đã có nhiều thay đổi. Sau 4 tháng, những con sư tử trẻ giờ đây đã trở thành những kẻ đi săn thành thạo. Gần như tối nào chúng cũng có thể kiếm được một bữa ăn. Số lượng thành viên trong gia đình cũng có một sự thay đổi. Chúng vừa có thêm 3 thành viên mới. Con sư tử đực đầu đàn đã hoàn thành nhiệm vụ. Nó đã tạo ra thêm một thế hệ cho gia đình lớn này. Một con sư tử đực con tiến ngay về phía con mồi khi vừa nhìn thấy. Nhưng con thứ hai không làm thế. Có lẽ nó nhớ ra một quy tắc ứng xử trong đàn. Đó là nó phải ra mắt cả đàn thì mới trở thành thành viên chính thức và mới được ăn chung. Những con sư tử đang lớn kia bỗng chốc đều trở thành anh chị. Lũ sư tử con đã hoàn thành nghi thức ra mắt. Lúc này, chúng đã có thể hưởng thụ những miếng mồi ngon giống như các thành viên khác. Chúng không phải tranh giành thức ăn như anh chị của chúng lúc trước. Thảm họa đó đã kết thúc. Hiện giờ, thức ăn đang có đủ cho cả đàn. Trong khi tất cả đổ về phía con mồi, thì con sư tử bé nhỏ này lại đi ra bờ sông. Nó muốn uống nước. Pemba cảm thấy tò mò về con sư tử này. Cũng như Pemba trước kia, con sư tử nhỏ nhất trong đàn sẽ phải thích nghi với sự quan tâm thái quá của những con lớn hơn. Sư tử con có thể bắt đầu ăn thịt khi được 7 tuần tuổi, mặc dù chúng vẫn tiếp tục bú mẹ cho đến khi được 8 tháng tuổi. Giờ đây Pemba không còn là con nhỏ nhất. Vai trò của nó hiện đã ngang hàng với mẹ và các con khác lớn hơn. Trong khi đó, đầu trắng, Dulon và Tony vẫn tiếp tục dẫn đầu các nhóm đi săn. Những con đực lớn có nhiệm vụ bảo vệ và dẫn dắt các thế hệ mới trong đàn. Theo thời gian, những con sư tử đực trẻ sẽ tách đàn để sống độc lập và tạo dựng đàn mới. Còn bây giờ, đây vẫn là một gia đình lớn.